Watermelon. Đâu quả dưa hấu. Apple. Đâu quả táo. Rambutan. Đâu quả chôm chôm. Orange. Là quả cam. Melon, quả dưa. Jack. Là quả mít. Coconut. Là quả dưa. Pomelo. Là quả bưởi. Fruits. Tất cả loại hoa quả. Papaya. Là quả đu đủ. Persimmon. Simon, là quả hồng. Lemon, quả chanh. Peach, quả đào. Pineapple. Là quả dứa. Sugar apple. Là quả na. Thế bây giờ vào trong bảng con viết xem có nhớ được những cái từ này viết như nào không nhá. Nhớ được không? Nhớ được. Thế bây giờ đi vào viết nhá.